Tài chính dưới 4T mà anh chị nào mình đang kiếm một căn nhà hẻm ô tô vào trong nhà thì cùng em xem căn nhà này nha. Tọa lạc tại Hiệp Thành 13, phường Hiệp Thành, quận 12. Vị trí này thì gần khu công nghiệp, gần chợ Đông Quang. Hẻm trước nhà mình 6 mét thông, ô tô vào quay đầu thoải mái nha. Có hướng chính là hướng Nam. Hỗ trợ khách hàng nào mình cần vay ngân hàng nha anh chị. Chủ nhà đang chào với giá là 3 tỷ 90. Căn nhà ngang 4, dài vào 14 mét, một trệt một lầu. Có 2 phòng ngủ, 2 toilet. Anh chị nào mình quan tâm thì kết nối với em để đi xem nhà và xem sổ nha anh chị.